Hello, chào các bạn nhé. Rồi, trong video hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách sử dụng bộ vá 9 xăm lốp. Rồi, bộ vá 9 xăm lốp trước mình có mua trên Shopee, mình có review rồi nên mình không review nữa mà mình sẽ thực nghiệm cho anh làm. Rồi, ok. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một cái miếng xăm. Xăm này thì xăm có một nốt vá sống ở đây, thì mình sẽ bóc cái vá sống này ra và mình sẽ tiến hành là vá 9 cái này nhá. Rồi, còn về dụng cụ chúng ta sẽ có một cái máy vá như này. Cái này mua trên Shopee khoảng 150. Một cái miếng cao su non 15.000, một cái hộp keo vá gồm nó cái dụng bên trong nó chỉ là cao su non với cái xăng này thôi, và cái bàn vá ép này mình tự chế, mình hàn mất một buổi mới được cái bàn này, cơ lê này, các cái dụng cụ để ép vào. Rồi, ok. Và ngoài ra cái công cụ mà chuẩn bị vá 9 thì mình không kể cái đoạn móc lốp các kiểu nhá, đấy là cái phần tháo lắp rồi, mình chỉ có về công đoạn vá 9 thôi. Các bạn có thể dùng máy móc lốp mà chúng ta móc cái xăm ra đó. Rồi, bây giờ mình ở đây mình có một cái xăm này cũng có vẻ ngon anh em ạ. Xăm này thì nó chỉ có một nốt vá sống ở đây thôi. Cái này mình sẽ tẩy cái vá sống này ra để chúng ta ép vào vá 9 luôn. Mình sử dụng máy sấy nhá. Mình sẽ bóc cái miếng vá sống này đi. Cái miếng vá sống này bóc ra thì cũng như là khi mà chúng ta đi trên đường trời nóng thôi, nó sẽ rất nhanh bị nóng chảy ra, bị nổ. Cái miếng này nóng thì nó bóc rất là dễ anh ạ. Đấy. Ủa, nóng quá. Nóng thì nó bóc dễ không. Đấy, keo nó bắt nó chảy ra này. Chắc mình sẽ sấy thêm nhé. Nó nóng nó sẽ chảy hết rồi. Miếng ván này nó có chất liệu gì đâu. Đấy. Đấy. Bóc ra cái nó đã xì hơi ra rồi này. Nó cũng chỉ là miếng cao su non nó dán keo lên thôi mà. Đây này, nghe xem chất lượng này. Thủng luôn xăm rồi anh ạ. Đấy. Đấy, cái miếng vá 9 của nó này, chỉ đụng nhẹ thôi là anh em thấy nó bong rách cả xăm rồi. Đó. Rồi, mình đã kiếm một cái xăm khác. Cái xăm kia nó bị thủng rồi. Đây mình sẽ tẩy cái miếng này nhá. Rồi, và tránh để bị thủng như lần trước thì mình sẽ xì hết phơi con này trước. Mình tháo cái này ra này, thì nó đỡ bị đấy. Đó. Đây, thì mình sẽ khó này ra.
Rồi, mình đã bóc xong được cái miếng vá sống rồi anh em. Đây, nó còn một nhúm như này. Đây, cái lỗ thủng nó chính là cái phần này. Đó, bây giờ mình sẽ tẩy hết cái phần này đi. Và sau đó chúng ta sẽ tiến hành là vá chín nhá. Mình sẽ dùng giấy dám mình đánh hết cái phần này đi. Ta đánh tròn này nhá, cho nó ăn vào đây. Đây, mình đã đánh gần xong ở cái phần lỗ thủng của nó rồi đây. Đây cái lỗ thủng đây nhá. Rồi, sau khi mài hết cái phần này thì anh em lau sạch này đi. Rồi mình sẽ cắt một cái miếng vừa với là cái lỗ đấy. Chúng ta sẽ cắt miếng tròn nhá. Đây. Chúng ta sẽ cắt một miếng này, cái này ở đây thì mình cắt khoảng đường kính như này, một đường tròn. Đây, tầm này là vừa này. Rồi. Đây. Mình phải cắt miếng tròn thì cái diện tích tiếp xúc nó sẽ nhiều hơn nhá. Còn nếu mà để hình vuông thì nó sẽ rất khó. Rồi ở đây mình chia sẻ một cái việc mà chúng ta nên làm, đó chúng ta phải đánh dấu tâm vào nhá. Đây này. Để chúng ta ước lượng. Đây, tâm nó ở đây. Đó. Rồi biết tiếp theo chúng ta sẽ bôi cái keo này. Đây chính là cái keo hỗn hợp giữa xăng và cái cao su non, chính là cái miếng này luôn anh em. Đó, chính là những cái miếng thừa thì cắt mình sẽ cho vào. Rồi. Đây. Mình sẽ bôi này nhé. Rồi, tiếp theo mình sẽ bóc cái miếng này. Đây, mình sẽ có cái miếng ni lông đây. Rồi, chúng ta đặt vào giữa tâm như này. Đấy. Rồi. Ok. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ cho vào đây. Rồi, bắt đầu điều chỉnh cái này để ép vào đúng tâm. Khi cắm điện thì nó sẽ hiện lên cái đèn đỏ ở đây, và khi nào nó ngắt cái đèn đỏ này thì chúng ta sẽ đầu tháo này ra. Đó, cái này nó cũng vá tự động, không phải là gì đâu.
Rồi, ở đây thì mình thấy nó tắt đèn rồi thì các bạn rút điện ra nhá. Nếu mà không rút điện ra thì tí nó kiểu như là nó không đủ nhiệt, nó lại hấp lại lần nữa. Đó, chúng ta thấy nó hết tắt đèn rồi, các bạn rút ra này. Và chúng ta sẽ chờ nó nguội. Phải chờ nhá. Mình vẫn để nguyên nhưng để cho nó ép. Kiểu như nó sẽ làm chảy cái lớp keo ra và ép cái cao su non nó sẽ dính vào cái xăm này. Lưu ý trong lúc ép thì anh em đừng sờ cái mặt này nhá. Cái mặt này của nó rất là nóng luôn. Đây này, chỗ xăm bên này sờ cũng nóng này. Chứ đó là chúng ta không sờ vào đây. Bỏng tay đấy. Và nhớ là phải lót cái miếng này. Đi kèm này nó sẽ có một cái miếng vỏ lon như này. Các bạn phải úp này xuống, không thì nó dính cái ghề vào cái bàn ép này là vệ sinh rất mệt và cái miếng ván nó sẽ bị rỗ. Còn cái này nó sẽ phẳng luôn này. Đó. Và khi các bạn mua máy thì trên máy bao giờ nó cũng sẽ có một cái hướng dẫn sử dụng như này. Đây này. Mình sẽ thống kê lại các bước nhá. Làm sạch chỗ thủng của xe, dán một miếng lên, đặt dụng cụ này lên bàn ép và siết chặn găm phích ổ điện. Và chúng ta sẽ để chờ từ 3-5 phút và đèn sẽ tự ngắt đã hoàn tất. Và mới lên sau thì các bạn rút phích ra coi như xong. Đó. Và chúng ta sẽ chờ cho nó chín thôi. Rồi, bây giờ chúng ta xem kết quả nhá. Mình để hơn 20 phút rồi. Máy này cũng nguội rồi. Khá là chặt. Không thể chặt thì nó không ép được. Chạy cái này sợ thật. Ba bóc như thế này. Đây, thành quả đây. Cũng đúng là cái thời gian là nguội nó rất là lâu. Phải mất tầm nửa tiếng thì miếng vá nó mới được như này. Đây, miếng vá chín. Rồi, bây giờ mình sẽ bơm vào thử xem lên như nào nhé. Rồi, mình sẽ vặn cái ti của nó vào nhé. Rồi, bây giờ cầm bơm và bơm thôi. Rồi, đây mình đã bơm đầy căng hơi rồi. Bây giờ mình sẽ lấy cái chậu nước mình ra thử miếng ván này nhé. Đây, kiểm tra chất lượng miếng ván này. Sử dụng cái này. Không sử dụng bóng nhá. Đây. Không sử dụng bóng tí nào rồi. Và trong video ngày hôm nay thì mẹ chia sẻ anh em cách vá chín như thế nào. Với cái miếng vá này thì mình đảm bảo có thể đi những trời nắng nước thoải mái đi đường trường, không sợ hãi. Và miếng vá này rất là ngon, đó, rất chắc chắn luôn. Đi nóng thì không đảm bảo nứt ra được, càng nóng thì càng chắc hơn thôi. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip và để thấy video hay. Nếu các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và xin chào các bạn.